Nè, the next part, this is the flight information, có nghĩa là thông tin về những cái chuyến bay. Đấy, thì mình biết là khi mà mình đi máy bay đó, thì nó sẽ xảy ra những cái tình huống giao tiếp khác nhau. Đó, ở đây mình có một vài từ vựng để mình nghe, mình tham khảo trước hết. Này, cái đầu tiên đó là business class, economy class and the first class. Right, so how do you recognize three different types of the class in the plane? Làm thế nào để mình phân biệt được những cái gọi là cái hạng ghế ngồi đã ở trên máy bay? Thì chắc là cái phần này các anh chị sẽ phân biệt tiếp thôi. What is business class? What is economy class? And what is the first class? Right. Right. So now, no idea. Right, the business class, economy class, and first class. So will give you different types of tickets. Okay, and it will tell you more about the amount of money that people can spend for their seat on the plane. You know that the first class is the most expensive ticket. Yeah, this is the kind of stay where the passengers can stay very close to the pilot. I mean the cabin, the pilot, right? The most expensive one. The next one is business class. You know that this is also expensive, but it's cheaper than the first class. For some people who would like to have the personal space and yeah, the personal rest time during their flight. Okay, they would like to choose the business class to sit on the plane. All right, actually that's expensive. And economy class is the normal times of ticket. So yeah, you know that everyone can buy a ticket for economy once, and the people can stay together in the plane, right? Actually, that when the people sit at the economy class, you have to suffer from the noise, yeah, from other people, and somehow that the service will give to almost like the same with other people, other passengers on the trip. Okay, we have the one-way and round ticket, or one-way trip and round trip. So you know that one way it means that your flight would be straight to for one turn. Okay, to a place for one turn, right? For example, if you go to Singapore, so one way will give you the kind of ticket only from Ho Chi Minh City to Singapore. But you know that round trip or round ticket will give you, that both turns of both ways of traveling. It means that from Ho Chi Minh City to Singapore, and then when you back to Vietnam from Singapore, right? So this is for the the round trip or the round ticket. Okay, different.
Nó căng thôi. Now next one, mình hiểu one way á, mình hiểu như là một chiều, còn round trip thì mình hiểu là hai chiều. Đấy, nó khác nhau tí xíu ha. Rồi verb arrive, mình có cái cụm từ đó là arrive and depart, thì nó sẽ dẫn tới đó là hai khu vực. Mình sẽ viết hai cái khu vực này ra. Arrival and departure. Okay. The arrival time and departure time. Thì mình hiểu arrive là đến, depart là khởi hành. Arrival là sự đến nơi, và departure là sự khởi hành. Đó. For example, you have a trip from Hồ Chí Minh City to Singapore. So your departure is Hồ Chí Minh City, and your arrival is Singapore. Alright. Change planes or change the plane. You know that sometimes the flight to a place could be limited. For example, that there's no one way or the straight line to Canada. So you know that you have to stop at some kind of place in the world and fly the plane to Canada. If you fly to Canada, you could stop at the Japan or Korea, sometimes, and then you fly another plane to Canada, because the purpose, you know that the Vietnamese airline doesn't open, or you know that generate the flight straightly to Singapore, so you have to fly another kinds of airlines in different places to get to Canada. At that time, the requirement is that you need to change your plan. Đúng không? Thì mình hiểu dạng giống như là transport quá cảnh vậy đó. Thì khi mà mình tới ở một số nơi thì người ta chưa có mở đường bay, thì khi mình muốn tới nơi đó thì mình sẽ đi nhờ qua những cái nước khác, thì cái đó dạng là quá cảnh, mình sẽ tìm cái chuyến bay khác để đi truyền cho tới nước đó. Thì lúc đó cái thủ tục mình cần nó sẽ là change plans, thay đổi cái máy bay. Rồi một số tính từ mình có trong đây: direct, non-refundable, non-stop, one-way and round trip ticket. Thì ở đây mình thấy one-way ticket and round trip ticket là mình biết rồi, the kind of ticket for you know that for your traveling, you would like to have the one-way, I mean one time to go to this place, so you buy this ticket. But if you want to buy for both, for arrival and the time you return to your place, so you need to buy the round trip ticket. Okay. Direct thì mình hiểu là chuyến bay thẳng. For example, you go to Singapore, so you need the direct ticket to go straight to Singapore, and you don't need to stop anywhere to change the plane. Okay, this is non-stop. Alright, but non-refundable. Refund có nghĩa là give back, có nghĩa là hoàn lại, and non-refundable có nghĩa là you cannot give your ticket back, mình không thể hoàn lại cái vé của mình. Thì non-refundable khác ha. Ví dụ như mình mua vé, mình muốn đổi vé, mình muốn hoàn vé thì sẽ có một chuyến bay mình trả tiền trước rồi, mình không có được hoàn lại. Đấy, kiểu dạng như vậy. Lại cái từ này thì nó thiên về bên cái lĩnh vực air traveling, đi bằng đường hàng không. Đây mình sẽ có một cái bài nghe nho nhỏ ở đây về cái tình huống đi mua vé máy bay. Này, let's say we have four questions here. What kind of ticket does Alicia want to buy? Vậy thì cái loại vé nào mà các bạn Alicia này muốn mua? First class, economy class or business class? Đấy ha. Here, when does Alicia's flight leave? Khi nào cái chuyến bay của cô này rời khỏi, có nghĩa là khởi hành đấy ạ. Đây, on Saturday afternoon, on Sunday evening, on Sunday morning. 3. Why doesn't Alicia want to the non-stop direct flight? Tại sao mà cô này lại không có muốn cái chuyến bay thẳng và không ngừng, tức là không có quá cảnh mà là thẳng. Rồi, she wants to visit Atlanta.
B. It is much more expensive. Nó đắt đỏ. And C. It takes longer. Nó đi lâu hơn. 4. Why is Alicia's ticket non-refundable? Tại sao cái vé của cô này lại không có được hoàn? It's a special low fare. Cái giá nó thấp. Giá thấp đặc biệt như kiểu khuyến mãi ha. Non-stop. And C. She's going economy. Và cô này muốn cái cụm C thì nó không có hợp lý lắm. Mình nên phân vân giữa cái cụm A và câu B. Ha. Về mặt ngữ pháp thì câu C nó không có hợp lý. Đó. Câu B thì nó nói là it's non-stop tại vì nó không có ngừng. Còn câu B thì nói là giá nó đã thấp lắm rồi. Đấy, bây giờ mình nghe bài này 2 lần mình chọn giúp nhé. Page 193. Activity 11. Listening for specific information. Yes, what can I do for you? I'd like to go to Walt Disney World, so I need information on flights to Florida. Okay. I think I can get a good fare for you to Orlando, Florida. Do you want to go first class, business class, or economy? Oh, economy, of course. I'd like the lowest fare you can find. All right, and that's one way or round trip? Round trip. I'd like to leave on Sunday the 12th and return on Saturday the 18th. Well, there's a very low fare on Sunday morning. It's only $145, but it's not direct. You have to change planes in Atlanta. There's a direct non-stop flight, but the fare on that one is $680. That's okay. I'll change planes in Atlanta. Okay. That's flight 690. It departs at 8:15 a.m. on Sunday the 12th and arrives in Orlando at 12:15. That sounds good. Oh, there's one more thing. It's a special low fare, so the ticket is non-refundable. That's all right. I'm not going to change my plans. Page 193. Activity 11. Listening for specific information. Yes, what can I do for you? I'd like to go to Walt Disney World, so I need information on flights to Florida. Okay. I think I can get a good fare for you to Orlando, Florida. Do you want to go first class, business class, or economy? Oh, economy, of course. I'd like the lowest fare you can find. All right, and that's one way or round trip? Round trip. I'd like to leave on Sunday the 12th and return on Saturday the 18th. Well, there's a very low fare on Sunday morning. It's only $145, but it's not direct. You have to change planes in Atlanta. There's a direct non-stop flight, but the fare on that one is $680. That's okay. I'll change planes in Atlanta. Okay. That's flight 690. It departs at 8:15 a.m. on Sunday the 12th and arrives in Orlando at 12:15. That sounds good. Oh, there's one more thing. It's a special low fare, so the ticket is non-refundable. That's all right. I'm not going to change my plans. Okay. Right, that's very good.
Này, what kind of what kind of ticket does Alicia want to buy? Ở đây mình chọn là B đúng không ạ? Nào, mình kiểm tra ha. Page Rất là rõ. 193. Activity 11. Listening for specific information. Yes, what can I do for you? I'd like to go to Walt Disney World, so I I need to go to Walt Disney World. need information on flights to Florida. So I need the information about the flight to Florida. Vậy thì mình biết được cái nơi mà cô này muốn đi đó là Walt Disney đúng không ạ? Và cô này muốn đi tới Florida. Okay. I think I can get a good fare for you to Orlando, Florida. Okay. I think I can get a good price for you for flying to Florida. Do you want to go first class, business class, or economy? Lúc này mình nghe anh này cũng đưa ra 3 cái option đúng không? Và mình nghe xem cô này chọn nào ha. Oh, economy, of course. Economy, of course, right. Dĩ nhiên là economy rồi. Đấy, vậy là number one choose B. Này, ok ha. Next one. I'd like the lowest fare you can find. I like the lowest fare you can find. Bạn có thể tìm những cái vé nào mà nó gọi là lowest price, cái giá nó thấp nhất. Right. All right. And that's one way or round trip? And that's one way or round trip. Vậy là cô muốn đi một chiều hay là khứ hồi? Round trip. I'd like to leave on Sunday the 12th. Ok. Và cô này có chọn là round trip. Mình ghi chú lại một số thông tin ha. Round trip and I like to leave on Sunday. Mình nghe cái thời gian luôn. Nghe lại phút này. Round trip. Round trip. I'd like to leave on Sunday the 12th. Sunday 12 có nghĩa là vào lúc 12 giờ. Đấy. Return on Saturday the 18th. And turn on Saturday the 18th. Okay. Saturday the 18th. Và về lại and turn và quay trở lại vào thứ bảy lúc 18 hả? 18 giờ. Đấy. Well, there's a very low fare on Sunday morning. That is very low fare on Sunday morning. Có một cái giá rất là thấp vào sáng chủ nhật. It's only $145. It is only $145. Có nhiêu tiền đó thôi ha. But it's not direct. But it's not direct. Nhưng mà nó thì không có bay thẳng. You have to change planes in Atlanta. You have to change plane in Atlanta. Tức là nó không phải là chuyến bay thẳng vào cái vé là đi lúc buổi sáng chủ nhật thì phải thay đổi máy bay đúng không? Mà nó không có bay thẳng. There's a direct non-stop flight, but the fare on that one is $680. Okay. There's a non-stop flight, but the fare is 600. Nhiêu tiền đó, đúng không? Nói chung là mình nghe 600 là cái giá nó cũng rất là cao rồi. That's okay. I'll change planes in Atlanta. That's okay. I'll change planes in Atlanta. She accepts to change the planes in Atlanta because that she don't want to have the over $600 direct flight. Tại vì cô này không có muốn cái chuyến bay thẳng mà mất 600 mấy đô, được không? Thì cô này sẽ chọn cách đó là change plane, thay đổi máy bay ở Atlanta. Vậy thì ngay chỗ cái câu số 2 này, câu số 2 mình để khoan nữa, mình chọn để xem cái chuyến bay nó mấy giờ ha. Câu số 3, tại sao cô này lại không muốn đi cái chuyến bay thẳng? Tại vì nó tốn tiền đúng không ạ? Cho nên mình sẽ chọn câu B, được không? Tại vì nó mất tới 600 mấy đô. Mình nghe lại cái đoạn này. But it's not direct. You have to change planes in Atlanta.
There's a direct non-stop flight, but the fare on that one is $680. $680. $680. That's okay. I'll change planes in Atlanta. That's okay. I can plane in Atlanta. Okay. That's flight 690. It departs at... That flight is 690, nghĩa là có 690, có nghĩa là 6 đô 9 mấy đó. Đó. Rồi mình nghe nó khởi hành lúc mấy giờ? That's flight 690. It departs at 8:15 a.m. It departs at 8:15 a.m. Có nghĩa là nó khởi hành vào lúc 8 giờ 15. Đây. Đấy. Rồi. On Sunday the 12th. Sunday 12. And arrive in Orlando at 12:15. That sounds good. Oh, there's one more thing. It's a special low fare, so the ticket is non-refundable. Because this is a low fare, so this is non-refundable. Tại vì đây là cái vé nó giá rẻ cho nên mình sẽ không được hoàn, đúng không ạ? That's alright. I'm not going to change my plans. Okay, I'm not going to change my plan. Tôi sẽ không có thay đổi kế hoạch đâu. Vậy thì ngay chỗ này mình có thể chốt lại được rồi. Number 2, when does Alicia start to leave? Because she wants to save more money, so she will choose the flight at the lower price. Okay, so the plane will be leave at the airport on Sunday morning. I mean that 8:15, right? So number 2, you choose C, and it will return on the Saturday, right? 3, why doesn't Alicia want to do the non-stop direct flight? So here you choose B, much more expensive, okay, because with the non-stop direct flight, so she have to pay more than stop flight. Number 4, why is Alicia's ticket non-refundable? Because this is a special low fare. A, right? So she said that she's not going to change her plane. So a non-refundable could be an accepting choice for her. Right, okay. So there's some question we can use to ask about the flight information. And you see that I made a list of helpful questions and helpful expressions we can use for this kind of situation. For example, for one, if you want to ask about the fare, or I mean the price of the ticket, hỏi về cái loại vé, giá vé, so you can use the question for asking quotes like how much is the fare from Atlanta to? If you want to go to Đà Lạt, so you can say how much is the fare from Atlanta to Đà Lạt city. Right, so we can answer the fare is $600, the fare is $1,000. Right, does it make any stop? Nó có ngừng ở chỗ nào không? You know that some types of airline they don't open the flight way. Alright, so actually the people have to stop at some place in the world to change the plane. So you need to ask this question. For this situation, does it make any stop? Có ngừng hay không? So we can answer freely. It makes the number of the stops the people need to count. It makes 3 stops, and then you tell them where will be the stop. What is the departure or your arrival time? Thì đâu là thời gian đến nơi, thời gian khởi hành, được không? Departure time is 10 a.m. Okay, the arrival time this is 5 p.m. It will depend on the flight schedule. Nó sẽ phụ thuộc vào cái lịch trình của chuyến bay đó. How many days before the flight do I buy the advance purchase ticket? Ở đây mình có cái cụm từ advance purchase ticket, có nghĩa là vé cần phải mua trước. Tại vì nếu mình dự định đi đâu thì mình cần phải người ta sẽ để ra là cái thời gian mình phải mua trước bao nhiêu ngày để người ta, khi mà người ta dự trù được thì người ta sẽ đóng số vé, được ha, thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái doanh số của người ta. Cái đó là về bán hàng hết. Để thì người ta sẽ liệt kê cái mình cần phải mua trước bao nhiêu ngày so với cái thời gian khởi hành,
20 ngày, 10 ngày, 8 ngày gì đó. Được ha? Rồi. And then you answer, there are days advance purchase. There are 3 days advance purchase. So you will consider the time of flight departure. So you will know that exactly how many days you need to buy the ticket in advance. Mình sẽ biết được cái ngày chính xác mà mình cần phải mua bao nhiêu lâu. Đấy, thì đây là những cái câu hỏi mà ta có thể sử dụng trong những cái tình huống khi mình hỏi về thông tin của chuyến bay. Rồi, mình sẽ có một cái bài tập trong cái chuyên đề này. Được không? Và mình sẽ thấy cái phần ở đây nó là về trình bày, đúng không ạ? Describe one of your most recent trips. Hãy mô tả một trong những cái chuyến đi gần đây của bạn. Thì để trả lời được cái trình bày được cái phần mô tả này, bạn cần phải đảm bảo là trả lời theo trình tự của những cái câu hỏi được liệt kê ở đây. Thứ nhất, what is the name of the place you went? Để cái chuyến đi của mình, cái nơi mình đến là đến đâu? Your destination, right? So you came to Đà Nẵng City, you came to Đà Nẵng City, and then you will say that whom did you go with? I mean your family member, your colleague, you go with your girlfriend, boyfriend, your lover, or your friend, or sometimes you would choose to travel by yourself, I mean alone in your trip. Next one, when did you go? If the time and the day, it could have been last week, last year, last month. Okay. How long did you stay? How many days you spend for your trip? For example, you say that I stay in Da Nang City for 3 days with my family members. Okay. What did you visit in your trip? Here you need to add some name of the attractions you visit on. Okay. And what special activities did you do in your trip? Okay, like taking a pictures or having a seafood and visiting your relatives. Mình thăm họ hàng cũng được. Or just have a tour around the city by taxi. Đi vòng vòng thành phố bằng taxi thì chẳng hạn, tùy. Or you walking on the beach. Đi dạo đường bờ biển chẳng hạn. Mình liệt kê ra. What foods did you eat? Actually, that in the trip you will take many different kinds of food, but here you don't need to say all of the food. You just list out the name of the food you remember most and impress most in your trip. Mình có thể liệt kê về cái loại thức ăn mà mình nhớ nhất và mình ấn tượng nhất trong cái chuyến đi của mình. Ok, được ha. Rồi, cái phần này mình sẽ cho làm bài tập nhóm của các anh chị. Mình dành khoảng 10 phút để mình làm bài tập nhóm phần này. Ok, các anh chị có thể discuss với nhau và làm cùng với nhau. Bây giờ mình sẽ chia nhóm để mình làm. Hiện tại là nhóm có 60 người. Mình chia làm 6 nhóm đi. Các anh chị thấy tín hiệu trên màn hình thì mình có thể set và mình có thể làm theo từng nhóm nha. Mình sẽ ghé vào từng nhóm để mình xem các anh chị làm bài như thế nào. Rồi các anh chị thấy tín hiệu accept trên màn hình thì mình có thể bấm join ha.